Ôi, người bạn thân của tôi. Người bạn thân của tôi. Sao hôm nay không cùng tông thế này? Hello. Ok, bây giờ mày ơi, mày biết tao vừa thấy ai không? Mày biết tao vừa thấy ai đi vào không? You know who? À thế ghi lại khoảnh khắc cuối cùng chúng ta ăn mì tôm với nhau. Với tư cách là những sinh viên đại học. Ê mà cái tập giấy này xinh nha, Hải mua tao đấy. Ok, xin mời. Cảm ơn Trung đã kiên trì đợi tao. Đi. Hello, các bạn sinh viên ơi, các bạn lớp 12 câu 18 đi răng dược xét nghiệm thân mến. Tiếp theo là tập chuyên dạy nghề nghiệp. Xin mời các thầy cô giáo, các quý vị đại biểu. Xin thề. Cảm ơn Quỳnh Trang nha. Nhanh chóng như vậy, chuẩn luôn đấy. Chưa? Cái này của mày đâu? À đây rồi. Ok. Em phải kéo bớt tóc xuống. Ôi trời ơi, đây rồi. Hôm nay là thứ hai của tuần cuối cùng trong cái quá trình mà mình đi thi VinUni. Tức là tuần này mình sẽ có buổi phỏng vấn với cả các giám đốc chương trình và các bác sĩ trong chương trình. Bởi vì mình quá rảnh nên là muốn đi dọn nhà. Get my shit together. Lần này kiểu bận ấy thì mình sẽ gọi ship đến. Đồ của Aeon thì mức giá cũng ổn, đóng gói rất là cẩn thận ấy. Đồ ăn này thì mình sẽ chia nó cái hộp riêng ấy, chuẩn bị sẵn, mình ướp sẵn đi để đến cái lúc đấy mình chỉ việc lấy ra ăn. Cái thứ này sẽ cất đi này. Họ cho mình cái gói mùi tàu từ hơi lâu ấy. Hôm nay không được ưng lắm nhưng thôi cũng được. 24, 8, ok. Thôi chắc xóa. Nói thật với mọi người là cái cuộc thi này nó đã khiến mình đau mỏi cổ rất nhiều luôn ấy. Dùng rất là thích luôn ấy. Mình sẽ dùng kem chống nắng của Shiseido cơ nhưng mà mình vẫn hết nên mình dùng tạm em này. Da của mình thì cũng không phải là quá xuất sắc đâu nhưng mà trộm vía là nó cũng ổn đấy.
Nếu mà để cái bàn ở đây thì ví dụ như cái đèn này mình có thể dùng một lúc 2 việc luôn. Mỗi tội là mọi người thấy nó bị nghiêng ngả, không sau vài lần chuyển nhà thì nó đã bị xước sát khá là nhiều. Nhưng mà nó vẫn dùng ổn, thế nên là mình không có ý định mình mua cái đèn này khác. Ok, có thể là mình sẽ để như thế này một thời gian xem là nó có ổn không. Khó để mà mình kéo rèm để mình xem nào. Well, thực ra là cũng không khó kéo rèm lắm đâu. Anyway, thôi kệ đi, mọi người vẫn phải đi thôi. Let's get down to business. Vừa rồi thì mình vừa mới chuyển nhà ấy, thế đâm ra là có những thứ mình chưa sắp xếp nó vào cái vị trí mình mong muốn. Không phải là mock interview mà chủ yếu là mình sẽ ngồi căn chỉnh cam với Trung, thử xem là ngày mai nếu mình dùng với iPad thì thế nào, với cả mình dọn qua cái bàn một tí để ngày mai mình không bị gấp ấy. Giờ chúng ta sẽ tạo một cái Zoom, tại vì ngày mai sẽ phỏng vấn qua Zoom mà, thế nên là mình muốn là bây giờ Trung cũng sẽ vào Zoom để mình kiểu thao tác ở trên Zoom luôn ấy. Background and effects, your filter. Now how do we go back? Okay. But do we touch up my appearance always on. Okay, touch up my appearance. Mình rất là thích nuôi mái, nhưng mà mỗi khi mà nuôi mái thì mình không có đủ thời gian để mà chăm mái ấy. Sắp tới còn đi học vất vả nữa nên là thôi đành nuôi dài mái ra vậy. Ok, bây giờ gọi Trung nha. Ngày ấy đã đến giờ mọi người ạ, chính là ngày phỏng vấn. Khoảng thời gian này khá là nhẹ nhàng đối với mình, nhưng mà mình cảm thấy rất là khá là chán. Hồi xưa lúc ôn thi ấy thì còn học có mục tiêu, mặc dù lúc đấy chán học lắm rồi nhưng mà vẫn vì cái mục tiêu ấy mà mình phấn đấu ấy. Lúc đi học vất vả thì kêu ra học mệt thế, nhưng mà đến lúc mà nghỉ lâu quá thì lại không việc gì để làm cả. Hôm nay có thể là sẽ có kết quả mọi người ạ. Tức là các giám đốc chương trình sẽ gọi cho các bác sĩ nội trú mà đỗ ấy. Mình rất là hồi hộp, kiểu mình căng thẳng tới nỗi mà mình bị đau bụng đi ngoài mấy lần liền luôn á. Lúc mà mình nhận tin ấy, mình không được gọi cho Trung đâu. Thường gọi lần lượt mà nhỡ mà mình được gọi rồi mà Trung chưa được gọi thì Trung sẽ bị stress rất là nặng. Không, bọn mình không gọi điện cho nhau mà bọn mình sẽ gọi cho Hải. Hải sẽ là người ở giữa biết tin. Và khi mà kiểu cả hai cùng đỗ rồi ấy thì Hải sẽ thông báo với cả hai đứa. Có thể mọi người cũng đang thắc mắc là tại sao khi mà Phương nhìn thấy tên ở trên điện thoại thì Phương lại đã có biểu cảm như vậy rồi. Bởi vì khi mà mình đi open house năm nay ấy, thì mình đã xin được số của cô phó giám đốc chương trình. Thế nên là khi mà cô gọi là mình đã nhìn thấy tên cô ở trên điện thoại rồi, chứ không phải là một dòng số lạ nào cả. Nên là mình biết, lúc đấy là mình đã biết rồi, nhưng mà mình kiểu cố kìm nén nó lại. Nhưng mà đến khi mà cô thông báo là mình đỗ ấy, thì thực sự là mình không kiềm chế được và mình đã cũng hơi dưng một chút, bởi vì thời gian đợi rất là lâu. Trong khi các chuyên ngành khác thì đã được thông báo kết quả từ thứ 2, thứ 3 thì mình tận 4 giờ chiều thứ 4 mới có kết quả.
Trong quá trình thi thì mình cũng có nhiều điều chưa được hài lòng. Tuy nhiên rằng là may mắn thì kết quả cũng vẫn được như mong đợi. Và điều tuyệt vời hơn nữa là Trung cũng sẽ đi học cùng trường với mình. Và Trung sẽ học chuyên ngành chấn thương chỉnh hình. Phương cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã theo dõi Phương trong suốt thời gian qua tại trường Y. Và bây giờ sẽ là một chuyến hành trình mới, chuyến hành trình với tư cách là một bác sĩ nội trú.